lấy cái này là bánh ba khả đây tối nay này không ăn nhà bữa tối nay là còn đang ra là bọn ta lấy vậy bạn đây ba đi chơi mà đây phải bạn muốn là bao sao bạn không có nhà thuê mà mau sẽ cũng đã phải nào có thôi mà to hai thôi phải tao nó nghĩ là tao mình bao sao rồi nó qua cho đó cái anh đó nó phải qua cái này chứ ôi hàng đàn gì con देखा तो नहीं बाहर जाओ करे कोई तो कोई नहीं सोडन तकरो पाछे હવે આપણા ગામમાં જવું હવે જવા દેજે એ કાકા હા માર ઘરમાં ચોરી થઈ ગઈ છે મારા ઘરમાં ચોરી થઈ છે હવે આપણે બે હાડે ચોર ગોતવા જ નાડો તો સરપ્રાઈઝ કરજો જાય માતા